Một vũ khí mới vừa khiến cả thế giới giật mình, CJ-1000. Tên lửa hành trình siêu thanh dùng động cơ Scramjet, tốc độ hơn 6.174 km/h, tầm bắn vượt 6.000 km và có khả năng xuyên thủng mọi hệ thống phòng thủ tiên tiến nhất của Mỹ. Chỉ cần phóng từ sâu trong lãnh thổ Trung Quốc, nó có thể tiếp cận các căn cứ Mỹ ở Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines chỉ trong chưa đầy 1 giờ, thậm chí đe dọa trực tiếp các nhóm tàu sân bay, biểu tượng sức mạnh của Hải quân Mỹ. Điều gì đã giúp Trung Quốc làm chủ công nghệ Scramjet trước cả Mỹ? Tại sao CJ-1000 lại được giới phân tích cảnh báo là vũ khí có thể tái định nghĩa cán cân quân lực châu Á? Và quan trọng hơn, đâu là bí mật thật sự đằng sau năng lực cơ động khiến radar Mỹ bất lực hoàn toàn? Nếu bạn muốn theo dõi những phân tích quân sự chất lượng cao như thế này, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Sự xuất hiện của CJ-1000 không chỉ đơn thuần là một màn phô diễn công nghệ trong lễ duyệt binh Bắc Kinh mà còn là tuyên bố rõ ràng rằng công nghệ quân sự Trung Quốc đang bước vào giai đoạn hoàn thiện những thứ mà ngay cả Mỹ cũng đang chật vật theo đuổi. Khi Trung Quốc đưa CJ-1000 ra mắt trước thế giới, họ không chỉ giới thiệu một loại vũ khí mới mà còn muốn chứng minh rằng họ đã làm chủ thành công một trong những công nghệ khó nhất trong lĩnh vực hàng không vũ trụ hiện đại, động cơ Scramjet. Đây là công nghệ cho phép tên lửa bay ở tốc độ siêu thanh trong môi trường khí quyển mà không cần đến giai đoạn tăng tốc bằng phương tiện lướt như HGV. Điều này giúp CJ-1000 duy trì Mach 5 trong suốt hành trình, đạt vận tốc hơn 6.174 km/h và chiếm ưu thế tuyệt đối trong các nhiệm vụ tấn công tầm xa. CJ-1000 là phiên bản nâng cấp từ CJ-1000 từng xuất hiện năm 2019, nhưng khác biệt nằm ở khả năng mở rộng phạm vi tác chiến từ vài nghìn lên đến 6.000 km. Con số này đặt ra một thực tế mới, các căn cứ Mỹ từng được coi là an toàn trong phạm vi bảo vệ của hệ thống radar và phòng thủ hiện đại nay đều trở thành mục tiêu dễ bị tổn thương. Một tên lửa có thể di chuyển từ vùng nội địa Trung Quốc đến các căn cứ như Yokosuka ở Nhật Bản trong chưa đầy 45 phút, hay chạm tới căn cứ ở đảo Guam chỉ trong thời gian tương đương 2 bài hát. Với tốc độ đó, mọi quyết định phản ứng của phía Mỹ đều phải thực hiện trong thời gian cực ngắn, dẫn đến nguy cơ bị áp đảo ngay từ phút đầu. Việc sử dụng động cơ Scramjet khiến CJ-1000 trở thành một bước tiến vượt trội so với DF-17. Loại tên lửa sử dụng phương tiện lướt siêu thanh vốn phụ thuộc mạnh vào động năng trong giai đoạn rơi. Trong khi DF-17 dựa trên đường bay có thể dự đoán ở mức độ nhất định, CJ-1000 lại có khả năng cơ động liên tục ở độ cao thấp hơn nhiều, khiến các hệ thống radar Mỹ khó phát hiện hơn. Công nghệ Scramjet cho phép hút không khí ở tốc độ siêu thanh để duy trì quá trình đốt cháy liên tục, tạo ra lực đẩy mạnh mẽ mà không cần thêm bình oxy lỏng. Điều này giảm được trọng lượng tên lửa, tăng được nhiên liệu, từ đó mở rộng tầm bắn. Đây chính là lý do CJ-1000 có thể đạt tới cột mốc 6.000 km, một khoảng cách từng được xem là bất khả thi với tên lửa hành trình. Tuy nhiên, tốc độ không phải là yếu tố duy nhất khiến CJ-1000 trở nên nguy hiểm. Thách thức lớn nhất của công nghệ Scramjet là nhiệt độ ma sát không khí khi bay ở Mach 5 có thể vượt quá 3.000 độ F, đủ để nung chảy phần lớn vật liệu kim loại thông thường. Để giải quyết vấn đề này, Trung Quốc được cho là đã sử dụng vật liệu composite chịu nhiệt cao thế hệ mới, có khả năng chống biến dạng ở điều kiện nhiệt độ cực hạn. Những vật liệu này có thể tương đương với các hợp kim siêu bền mà Mỹ từng áp dụng trong chương trình X-51. Nhưng Trung Quốc đã có sự kết hợp giữa thiết kế khí động học tinh giản và lớp phủ chịu nhiệt đa tầng giúp giảm đáng kể sự nóng lên ở bề mặt tên lửa. Công nghệ này từng được đánh giá là thách thức hàng đầu khiến Mỹ nhiều lần thất bại trong việc thử nghiệm Scramjet. Nhưng CJ-1000 lại xuất hiện như một bằng chứng rằng Trung Quốc đã vượt qua rào cản này trước Mỹ. Khả năng cơ động cao của CJ-1000 là yếu tố tạo ra sự khác biệt chiến lược. Tên lửa không đi theo quỹ đạo cố định như tên lửa đạn đạo, mà có thể liên tục điều chỉnh hướng bay để đánh lừa radar đối phương. Quỹ đạo bay kiểu Low Altitude Penetration, với độ cao chỉ vài chục mét so với mặt đất hoặc mặt biển, khiến các radar trên tàu chiến hoặc hệ thống trên bộ gặp khó khăn trong việc bám bắt tín hiệu. Thời gian phản ứng của hệ thống phòng thủ bị rút xuống còn vài giây, gần như không đủ để kích hoạt đánh chặn. Đây là lý do chuyên gia quân sự Trung Quốc Chao Yongling gọi CJ-1000 là vũ khí xuyên thủng mạnh mẽ và tấn công tức thời, đặc biệt phù hợp để đánh vào các mục tiêu nhạy cảm như trạm radar di động, bệ phóng tên lửa, xe chỉ huy ra quyết định hoặc thậm chí là tàu sân bay đang thao diễn ở Thái Bình Dương. Một điểm đáng chú ý nữa là CJ-1000 có khả năng mang cả đầu đạn thông thường lẫn đầu đạn xuyên phá cỡ lớn, giúp tăng hiệu quả trong các nhiệm vụ tấn công vào công trình cứng. Giới quan sát cho rằng nó có thể được trang bị đầu tự dẫn hỗn hợp, bao gồm dẫn đường vệ tinh Beidou, radar chủ động và hệ thống hồng ngoại, giúp tăng độ chính xác trong giai đoạn cuối. Điều này làm cho khả năng đánh trúng mục tiêu di động trên biển như tàu sân bay hay tàu khu trục của Mỹ trở nên thực tế hơn bao giờ hết. Các hình ảnh tại cuộc tổng duyệt cho thấy CJ-1000 sở hữu thân dài, thiết kế liền khối, hình dáng đặc trưng của dòng tên lửa tối ưu hóa khí động học nhằm giảm lực cản và tăng khả năng ổn định khi di chuyển ở vận tốc cực cao. Sự đáng gờm của CJ-1000 không chỉ nằm ở thông số hay công nghệ, mà còn ở thực tế rằng nó được triển khai bởi lực lượng tên lửa Quân Giải phóng Nhân dân. Đơn vị đang được nâng cấp nhanh chóng để có khả năng triển khai tấn công đồng thời nhiều mục tiêu ở các khu vực khác nhau. Với việc CJ-1000 gia nhập biên chế,
Trung Quốc đang tiến gần hơn đến mục tiêu tạo ra một mạng lưới tấn công tầm xa đủ sức gây tê liệt mọi hệ thống phòng thủ trong khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Sự xuất hiện của CJ-1000 không chỉ đơn thuần là việc Trung Quốc phô diễn một loại vũ khí mới. Nó là dấu hiệu cho thấy Bắc Kinh đã sẵn sàng bước vào một giai đoạn chiến lược hoàn toàn khác. Giai đoạn mà họ có thể sử dụng các hệ thống vũ khí siêu thanh không chỉ để răn đe, mà còn để định hình lại môi trường an ninh của toàn bộ khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Trong những năm gần đây, Trung Quốc đã đẩy mạnh chương trình A2S, hay còn gọi là chiến lược chống tiếp cận và ngăn chặn khu vực. Mục tiêu của chiến lược này là cản trở lực lượng Mỹ thâm nhập vào khu vực gần bờ biển Trung Quốc, đồng thời gây áp lực lên các đồng minh của Mỹ tại Đông Á. CJ-1000 bước vào đúng thời điểm và đóng vai trò như mảnh ghép còn thiếu để hoàn thiện chiến lược này. Một trong những yếu tố khiến CJ-1000 quan trọng trong chiến lược A2S là tầm bắn 6.000 km của nó. Con số này không chỉ vượt xa tầm bắn của DF-17 mà còn đưa các căn cứ Mỹ ở Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines hay thậm chí Guam nằm trọn trong vùng nguy cơ. Chỉ với vài bệ phóng đặt sâu trong lãnh thổ Trung Quốc, các lực lượng phòng thủ Mỹ trên khắp Thái Bình Dương phải đối mặt với nguy cơ bị tấn công bất ngờ ngay từ phút đầu tiên của một cuộc xung đột. Điều này buộc Mỹ phải phân tán lực lượng, kéo giãn nguồn lực phòng thủ và mất đi lợi thế tập trung hỏa lực vốn là điểm mạnh truyền thống của quân đội Mỹ. Sự nguy hiểm của CJ-1000 không chỉ nằm ở phạm vi mà còn ở khả năng đe dọa các nhóm tàu sân bay Mỹ. Trong nhiều thập kỷ, tàu sân bay được xem là biểu tượng sức mạnh của Hải quân Mỹ. Nhưng khi CJ-1000 xuất hiện, khả năng tiếp cận khu vực gần bờ biển Trung Quốc của tàu sân bay bị đe dọa nghiêm trọng. Một tên lửa hành trình bay thấp, tốc độ siêu thanh, cơ động linh hoạt và mang đầu đạn lớn là mối nguy mà ngay cả các hệ thống phòng thủ tiên tiến như Aegis cũng chưa chắc có thể xử lý kịp. Các báo cáo quân sự cho thấy, những tên lửa chống hạm siêu thanh như EJ-19 hay EJ-20 đã tạo áp lực lớn lên nhóm tác chiến tàu sân bay Mỹ. Nay với CJ-1000, áp lực ấy trở nên mạnh hơn nhiều do tốc độ và khả năng tấn công liên tục trong suốt quỹ đạo. Năng lực tấn công đa mục tiêu của CJ-1000 mở ra một chiều sâu chiến lược mới cho Trung Quốc. Tên lửa này không chỉ nhằm vào mục tiêu cố định mà còn có khả năng tấn công mục tiêu di động có tốc độ cao như tàu khu trục hoặc tàu sân bay. Với hệ thống dẫn đường hỗn hợp, khả năng tự điều chỉnh đường bay và đầu dò đa chế độ, CJ-1000 có thể xác định vị trí mục tiêu ngay cả khi đối phương đang di chuyển ở tốc độ cao hoặc cố gắng đánh lừa bằng thiết bị gây nhiễu. Điều này khiến các nhóm tàu Mỹ vốn phụ thuộc mạnh vào việc cơ động tránh đòn trở nên bị động hơn trước nguy cơ bị tấn công bất ngờ từ khoảng cách xa. Nhìn rộng hơn, CJ-1000 nằm trong chuỗi nỗ lực phát triển hệ thống siêu thanh toàn diện của Trung Quốc. Không chỉ có DF-17 với phương tiện lướt siêu thanh, Trung Quốc còn có DF-61 với tầm bắn 15.000 km và khả năng bao phủ toàn bộ lãnh thổ Mỹ. Điều này biến Trung Quốc thành quốc gia sở hữu kho vũ khí siêu thanh đa dạng nhất thế giới. Khi CJ-1000 gia nhập lực lượng, họ đã hoàn thiện sự kết hợp giữa tấn công phi đạn đạo và tấn công hành trình siêu thanh, tạo ra khả năng đánh đòn phủ đầu vào các mục tiêu trọng yếu mà không cho đối phương kịp phản ứng. Trong khi đó, Mỹ lại đang gặp nhiều khó khăn trong việc phát triển hệ thống siêu thanh. Các chương trình như AGM-183A từng được kỳ vọng sẽ giúp Mỹ lấy lại lợi thế, nhưng nhiều thử nghiệm thất bại đã khiến dự án bị thu hẹp đáng kể. Dự án LRHW, một trong những niềm hy vọng khác của Mỹ, vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm và chưa thể triển khai thực tế. Đây là lý do khiến nhiều chuyên gia nhận định rằng Mỹ đang tụt hậu so với Trung Quốc ít nhất vài năm trong cuộc đua phát triển vũ khí siêu thanh. Sự chậm trễ này của Mỹ tạo điều kiện để Trung Quốc mở rộng ảnh hưởng quân sự trong khu vực. Đối với các quốc gia láng giềng như Nhật Bản, Hàn Quốc hay Philippines, CJ-1000 đặt họ vào tình thế khó xử. Họ vừa phải dựa vào Mỹ để cân bằng sức mạnh trong khu vực, vừa phải đối mặt với thực tế rằng các hệ thống phòng thủ hiện tại không đủ để chống lại vũ khí siêu thanh của Trung Quốc. Các quốc gia này buộc phải cân nhắc đầu tư thêm vào phòng thủ siêu thanh, đồng thời tăng cường liên minh quân sự với Mỹ và các đối tác khác để giảm thiểu nguy cơ. Về phía Trung Quốc, việc sở hữu CJ-1000 giúp họ có ưu thế trong các cuộc đàm phán liên quan đến chủ quyền lãnh thổ, đặc biệt tại Biển Đông và Hoa Đông. Không quốc gia nào muốn đối đầu trực tiếp với một đối thủ có khả năng tấn công chính xác tầm xa và tốc độ siêu thanh. Điều này giúp Trung Quốc gia tăng vị thế trong khu vực mà không cần phải sử dụng sức mạnh quân sự thực tế. Nói cách khác, CJ-1000 không chỉ là một vũ khí tấn công mà còn là công cụ răn đe chiến lược mang tính chính trị rất cao. Từ tất cả những yếu tố trên, có thể thấy CJ-1000 không chỉ là một cải tiến về mặt công nghệ mà còn là mảnh ghép chiến lược hoàn thiện hệ thống răn đe của Trung Quốc. Nó cho phép Bắc Kinh đặt ra những giới hạn mới trong việc kiểm soát không gian hoạt động quân sự ở châu Á, Thái Bình Dương, đồng thời buộc Mỹ và các đồng minh phải điều chỉnh lại chiến lược trong dài hạn. CJ-1000 đang trở thành yếu tố then chốt trong cuộc cạnh tranh ảnh hưởng quân sự giữa hai siêu cường hàng đầu thế giới. Sự ra mắt của CJ-1000 không chỉ nhấn mạnh bước tiến vượt bậc về kỹ thuật siêu thanh của Trung Quốc mà còn gợi mở hàng loạt câu hỏi về khả năng công nghệ của họ. Để đưa một tên lửa hành trình bay ở tốc độ Mach 5 trở lên vào trang bị thật sự, Trung Quốc phải vượt qua nhiều thách thức mà ngay cả những cường quốc có nền khoa học hàng không tiên tiến như Mỹ vẫn gặp thất bại trong nhiều năm. Trong số đó, thách thức lớn nhất chính là việc vận hành và kiểm soát động cơ scramjet.
Loại động cơ phản lực siêu thanh yêu cầu luồng khí nén và tốc độ cực cao để duy trì quá trình đốt cháy trong môi trường áp suất thay đổi liên tục. Đây là công nghệ mà Mỹ đã thử nghiệm từ thập niên 1990 với chương trình X-43 và 1051, nhưng phần lớn thử nghiệm chỉ kéo dài trong vài chục giây trước khi bị mất kiểm soát. Việc Trung Quốc trình diễn một tên lửa hành trình Scramjet hoàn chỉnh, có khả năng bay xa đến 6.000 km, cho thấy họ đã tìm ra cách giải quyết bài toán giữ ổn định cho buồng đốt ở tốc độ cực hạn. Một trong những yếu tố quan trọng giúp CJ-1000 đạt được khả năng này chính là thiết kế khí động học. Tên lửa sở hữu thân dạng nêm, đầu nhọn thuôn dài, cánh điều hướng bố trí sát thân nhằm giảm lực cản và hạn chế hiện tượng nhiễu loạn khí động học. Thiết kế này không chỉ tăng hiệu suất đốt cháy mà còn giúp tên lửa ổn định khi bay ở độ cao thấp, nơi mật độ không khí cao và nhiệt độ bề mặt dễ tăng đột biến. Trung Quốc được cho là đã phát triển lớp vật liệu composite đa tầng có thể chịu được nhiệt độ hơn 1.600 độ C, đồng thời kết hợp các lớp phủ cách nhiệt kiểu abrasive để tản nhiệt trong quá trình bay. Công nghệ vật liệu này là yếu tố sống còn giúp CJ-1000 tồn tại được hàng chục phút thay vì vài chục giây như các nguyên mẫu Scramjet thử nghiệm của Mỹ trước đây. Bên cạnh nhiệt độ, hệ thống dẫn đường của CJ-1000 cũng là một điểm gây chú ý. Một tên lửa bay nhanh gấp 5 lần âm thanh, cơ động liên tục và bay sát mặt đất phải sở hữu thuật toán điều khiển có khả năng xử lý dữ liệu thời gian thực trong môi trường nhiễu mạnh. Để đạt được điều đó, Trung Quốc được cho là đã ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong xử lý tín hiệu và phân tích quỹ đạo. Hệ thống dẫn đường hỗn hợp kết hợp giữa Beidou, radar chủ động và cảm biến hồng ngoại giúp CJ-1000 có thể tìm mục tiêu một cách độc lập ngay cả khi bị gây nhiễu vệ tinh. Với các mục tiêu như tàu sân bay, vốn luôn trong tình trạng di chuyển và được bảo vệ bởi nhiều lớp phòng thủ, sự phối hợp giữa hệ thống dẫn đường đa chế độ và quỹ đạo bay thấp khiến CJ-1000 trở thành mối đe dọa khó dự đoán. Tuy nhiên, khả năng triển khai CJ-1000 trên quy mô lớn vẫn đặt ra nhiều nghi vấn. Sản xuất hàng loạt động cơ Scramjet đòi hỏi dây chuyền công nghệ phức tạp, vật liệu đặc chủng và hệ thống kiểm soát chất lượng cực kỳ nghiêm ngặt. Đây là lý do tại sao những mẫu vũ khí sử dụng Scramjet trên thế giới rất hiếm, ngay cả Nga và Mỹ cũng chỉ có một vài nguyên mẫu thử nghiệm. Các chuyên gia cho rằng, dù Trung Quốc có thể đã chế tạo được một số lượng nhỏ CJ-1000 để phục vụ thử nghiệm và răn đe chiến lược, nhưng việc đưa vào biên chế với số lượng lớn có thể mất thêm nhiều năm. Thời gian bảo trì, chi phí vận hành và khả năng duy trì hoạt động lâu dài của Scramjet vẫn là bài toán mà ngay cả Trung Quốc cũng chưa thể chứng minh hoàn toàn. Về phản ứng quốc tế, sự ra mắt của CJ-1000 đã tạo ra làn sóng lo ngại sâu sắc trong cộng đồng quân sự. Mỹ là quốc gia chịu tác động trực tiếp nhất, vì phần lớn hệ thống phòng thủ của họ hiện nay được tối ưu để chống tên lửa đạn đạo hoặc tên lửa hành trình tốc độ dưới Mach 3. CJ-1000 vượt xa cả hai giới hạn này, khiến các hệ thống phòng thủ như Aegis, THAAD hay Patriot gần như không có đủ thời gian để phản ứng. Nhiều báo cáo cho thấy Mỹ đang gấp rút đẩy nhanh các chương trình vũ khí siêu thanh và hệ thống đánh chặn siêu thanh, nhưng ít nhất trong vài năm tới họ vẫn chưa có công nghệ tương đương để đối phó. Nhật Bản và Hàn Quốc cũng là những quốc gia tỏ ra quan ngại. Với tầm bắn 6.000 km, CJ-1000 có thể tấn công bất kỳ mục tiêu quân sự nào trên lãnh thổ hai nước này mà không cần Trung Quốc phải đưa lực lượng áp sát. Điều này khiến Tokyo và Seoul buộc phải xem xét mở rộng hệ thống phòng thủ tên lửa, đồng thời tăng cường phối hợp với Mỹ để phát triển các biện pháp đối phó công nghệ siêu thanh. Nhật Bản đã đầu tư vào chương trình Glide Phase Interceptor, còn Hàn Quốc phát triển hệ thống radar tầm xa mới, nhưng cả hai vẫn cần nhiều thời gian mới có thể xây dựng lớp phòng thủ hoàn chỉnh. Trong khi đó, Vương quốc Anh và các thành viên NATO dường như bị cuốn vào cuộc chạy đua siêu thanh không kém phần căng thẳng. Anh đã công bố chương trình phát triển vũ khí siêu thanh của riêng mình, nhưng công nghệ hiện tại vẫn thua kém Trung Quốc và Nga. Việc CJ-1000 được trình diễn trước công chúng không chỉ mang ý nghĩa quân sự mà còn gửi thông điệp chính trị đến toàn thế giới rằng Trung Quốc đang bước vào hàng ngũ các cường quốc công nghệ cao. Từ góc nhìn địa chính trị, CJ-1000 khiến bức tranh an ninh khu vực trở nên phức tạp hơn. Các quốc gia Đông Nam Á, dù không phải là mục tiêu trực tiếp, vẫn phải đánh giá lại chiến lược quân sự của mình, nhất là khi CJ-1000 có khả năng được triển khai linh hoạt dọc theo bờ biển Trung Quốc. Điều này ảnh hưởng đến cả chiến lược phòng thủ trên biển, chiến lược bảo vệ hạ tầng năng lượng và chiến lược ứng phó với khủng hoảng khu vực. Cuối cùng, sự ra đời của CJ-1000 cho thấy cuộc chạy đua siêu thanh toàn cầu đang bước sang một chương mới. Nếu như trước đây, siêu thanh chỉ là sân chơi của ba cường quốc Mỹ, Nga, Trung Quốc, thì nay nhiều quốc gia khác cũng đang cố gắng tham gia. Nhưng Trung Quốc, với CJ-1000 và hệ thống siêu thanh đa dạng của họ, đã chứng tỏ rằng họ không chỉ theo kịp mà còn có thể đang dẫn đầu trong một số lĩnh vực. Đây là sự thay đổi đáng kể trong cân bằng sức mạnh toàn cầu, đồng thời là lời cảnh báo rằng công nghệ quân sự thế giới đang tiến vào giai đoạn chưa từng có, nơi tốc độ, độ chính xác và khả năng xuyên thủng phòng thủ trở thành yếu tố quyết định ưu thế chiến lược. Sự xuất hiện của CJ-1000 đã phác họa lại toàn bộ bức tranh chiến lược ở khu vực châu Á, Thái Bình Dương và thậm chí là trên phạm vi toàn cầu. Tên lửa hành trình siêu thanh này không chỉ đại diện cho bước tiến nhảy vọt của khoa học quân sự Trung Quốc, mà còn trở thành biểu tượng của cuộc chạy đua vũ khí siêu thanh trong thế kỷ 21. Với tốc độ hơn Mach 5, tầm bắn lên đến 6.000 km và khả năng cơ động khiến radar đối phương gần như bất lực,
CJ-1000 đã bước vào hàng ngũ những vũ khí thay đổi cuộc chơi, tạo áp lực lên mọi hệ thống phòng thủ hiện đại và buộc các cường quốc quân sự phải đánh giá lại toàn bộ học thuyết tác chiến của mình. Điểm đáng chú ý nhất là CJ-1000 tồn tại như một vũ khí độc lập. Nó là mắt xích quan trọng trong chiến lược A2S mà Trung Quốc xây dựng suốt hơn một thập kỷ qua, khi kết hợp cùng DF-17, DF-21D, DF-26 và các tên lửa chống hạm siêu thanh như EG-19 hay EG-20. CJ-1000 giúp Trung Quốc tạo ra một mạng lưới tấn công tầm xa đa hướng, có khả năng đe dọa các nhóm tàu sân bay Mỹ, các căn cứ trên bộ và thậm chí là những mục tiêu có giá trị chiến lược sâu trong lãnh thổ đối phương. Điều này khiến cán cân sức mạnh trong khu vực trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Các quốc gia đồng minh của Mỹ như Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines hay Úc phải đối mặt với thách thức mới khi các hệ thống phòng thủ hiện tại của họ chưa thể đối phó hiệu quả với tốc độ và sự linh hoạt của một tên lửa Scramjet. Mặt khác, sự ra đời của CJ-1000 cũng đặt ra những câu hỏi quan trọng về vai trò của Mỹ trong khu vực. Với việc chương trình vũ khí siêu thanh của Mỹ gặp nhiều thất bại và trì trệ, CJ-1000 trở thành bằng chứng cho thấy khoảng cách công nghệ giữa hai cường quốc đang thu hẹp nhanh chóng. Mỹ vẫn sở hữu nhiều lợi thế về công nghệ hàng không, nhưng sự xuất hiện của CJ-1000 đã đẩy họ vào tình thế phải tăng tốc hơn bao giờ hết để tránh bị tụt hậu. Trong khi đó, các quốc gia châu Âu cũng đang gấp rút nâng cấp chương trình siêu thanh của mình nhằm tránh bị bỏ lại phía sau trong cuộc chạy đua ngày càng khốc liệt này. Một điều rõ ràng là CJ-1000 không chỉ là vũ khí của riêng Trung Quốc, mà còn là lời nhắc nhở rằng thế giới đang thay đổi. Các cuộc xung đột trong tương lai sẽ không chỉ diễn ra bằng những phương tiện truyền thống như chiến đấu cơ hay tàu chiến, mà còn bằng những vũ khí siêu nhanh, siêu chính xác và gần như không thể đánh chặn. Khi một quốc gia sở hữu loại vũ khí nguy hiểm như CJ-1000, cán cân quyền lực khu vực sẽ thay đổi theo chiều hướng khó lường, buộc các quốc gia khác phải nhanh chóng thích ứng nếu không muốn bị đặt vào thế bất lợi. Với tất cả những biến động ấy, CJ-1000 đã trở thành tâm điểm của sự chú ý toàn cầu. Nó đặt ra câu hỏi lớn về tương lai của chiến tranh hiện đại, về khả năng phòng thủ, về quyền chủ động chiến lược và về sự ổn định của cả một khu vực rộng lớn. Và đó cũng chính là nguyên nhân khiến mỗi quốc gia, mỗi chuyên gia quân sự đều dõi theo từng bước tiến của vũ khí này như một chỉ dấu báo trước cho sự thay đổi của thời đại. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu sắc, chi tiết và cập nhật nhất về quân sự, vũ khí, chiến lược toàn cầu, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Sự ủng hộ của bạn sẽ giúp chúng tôi tiếp tục mang đến những nội dung chất lượng và giá trị nhất.